Lần này ở Sài Gòn đó thì ông bà sẽ ở 1 tháng, nên là ông bà muốn chọn những chỗ nào có nhiều đầy đủ tiện nghi nên là mới chọn cái chỗ này. Mặc dù nó không gần trung tâm thành phố bằng 2 cái căn ở trên, nhưng mà nó có đầy đủ những thứ mà ông bà cần. Thì tiền của họ, tiền mướn á, là nếu mà mướn từng ngày đó là sẽ 600.000 một ngày, nhưng mà mình mướn nguyên tháng nên là 13 triệu một tháng. Nhưng mà lần sau mình quay trở lại Sài Gòn thì mình ở ngắn ngày hơn, nên là mình sẽ ở cái chỗ mà nó gần trung tâm thành phố hơn để mình đi bộ vòng vòng đó mình Đúng, chơi. mình sẽ ở gần trung tâm thành phố hơn, mặc dù mà nó không có đầy đủ tiện nghi như vậy, nhưng mà tại mình ở có mấy ngày nên không sao. Thì để lúc mà ở mấy cái đó thì ông bà sẽ review mấy cái chỗ đó nha. Đây là phòng đầu tiên ở Sài Gòn. Bây giờ mình vô, mình gọi bà mở cửa nha. Không ai gọi đó chứ ai vậy anh? Đó vô trong này là có tủ lạnh nè, tủ lạnh rồi chỗ nấu đồ ăn. Bà là chịu chỗ này nhất nè. Đó, có chỗ rửa chén đàng hoàng, có máy giặt, đặc biệt nha, có máy giặt ở trong phòng. Phòng tắm thì cũng gọn gàng, không có gì hết trơn, bình thường thôi nhưng mà rất là gọn gàng. Đẹp quá nè. Đây nè, có cái giường, có cái ban công, không phải ban công, chỉ mà cửa sổ nhìn ra ngoài. Chỉ nhìn ra ngoài thôi chứ không có bước ra. Có bước ra được không? Không Bước ra được. Anh nghĩ bước ra được á, bước ra được ban công xíu thôi nhưng mà cũng là ban công. Máy lạnh, có máy lạnh đâu đây? Đó, cái máy lạnh đó đó. Tủ để đồ rất là bự. Tới chân nhà luôn. Chỗ rất là thoải mái. Nên là mình mà ở đây mình đang ngay trên sân thượng, nên là một khi mình đặt đồ ở đây xong là mình sẽ đem ra đằng trước phơi đồ. Đây để cho coi cái sân thượng luôn. Bước ra trước. Đây là thang máy để đi xuống ở dưới nhà. Nếu muốn đi thang thì đi thang. Nhưng mà đây là sân thượng để mình có thể phơi đồ. Đi ra cho coi cảnh đằng trước luôn nè. Cảnh đường phố ở đằng trước như vậy đó. Hôm nay á là mình về Việt Nam xong cái mình cũng đi ăn nhiều quán anh ha. Thì đương nhiên ai cũng biết là Sài Gòn là nổi tiếng là có rất là nhiều món ăn ngon miệng rẻ tiền. Mà bữa nay đó thì được cái đặc biệt có một người bạn của bà mời cả ông lẫn bà đến cái chỗ này là ăn ba bụng. Mà chỗ này là thuộc lại chỗ sang. Ông bà thực sự là không có thích ăn ba bụng đâu, tại vì không có tốt cho bao tử, nhưng mà tại họ mời nên là mình cũng đi coi ra làm sao. Thì cái chỗ này á, là nó nằm trên lầu 4 của cái trung tâm thương mại Vincom ở đường 3 tháng 2. Những cái món đồ chiên này thường cho con nít ăn đây. Bên này thì có thịt bò thì họ làm theo yêu cầu, thì ai muốn ăn á, thì họ làm. Đây là dê, sườn dê. Cái quầy này là quầy thịt. Phía bên này là đồ tráng miệng, trái cây và các loại chè khác nhau. Phía bên này là sò, cái ốc, cua. Đó, nhiều loại sò khác nhau, cũng giống như bữa mình đang ăn ở quán ốc Như, nhưng mà đây là thì đương nhiên là ăn thả vàng.
bánh bao, nhưng mà bánh bao chắc chỉ con nít ăn thôi, chứ người lớn vô đây là lo ăn đồ hải sản. Đây là chỗ những cái con tươi của nó, thì mấy con này thì cũng sẽ từ từ bị bắt qua bên kia thôi. Cái phía giữa này á là có cái quầy là họ sẽ nấu đồ ăn cho mình cứ lấy mấy cái món sống như vậy mình để vô dĩa của mình đưa vô trong, thì sẽ có người đứng giữa họ nấu cho mình. Đây là cái tô sau khi mà họ đã nấu xong. Đây là những cái nước sốt chấm. Còn cái quầy ở giữa này là quầy sushi, và cái món ốc len xào dừa đây, cơm chiên, mì, spaghetti, súp hải sản và những món salad. Đây là cái chỗ họ làm sushi. Tóm lại là thấy cũng khá nhiều món ăn, cậu rất là lịch sự. Này, quay lại cái chỗ ăn tráng miệng nha, hồi nãy nhiều người quá không có quay được. Thích ăn vặt như ông mà có nhiều món như vậy là ông khoái quá rồi. Để ông lấy cái bánh flan nha. Đây, quầy kem. Bà đang ngồi ăn ở bên đó đó. Anh cho em lên YouTube nha Linh. Em không có ăn nha. Đây bữa ăn này là được cô em này đãi đây. Thì anh quay để anh giới thiệu về cái cửa hàng này đó Linh. Dạ. Thì phải giới thiệu luôn cái người đãi anh chị với. Ủa sao anh ăn xong rồi hả? Lần này về Việt Nam lâu nên là bà mới rủ ông là đi thăm anh chị họ và các cháu của bà. Thì hai anh chị này đó là ông chưa có bao giờ gặp, tại vì từ lúc ông lấy bà đến giờ là ông chưa về Việt Nam, nên này là lần đầu tiên ông gặp hai anh chị này. Còn một chị nữa, chị Ba, mà bữa đó lại quên chụp hình với chị. Còn anh họ này của bà đó là làm nghề bán bột chiên ở đây cũng mười mấy năm rồi. Thì để chừng nào mà ông làm cái video review về những quán bột chiên đó thì ông sẽ nói thêm ha. Và ông bà có dịp mà quay lại thăm ba má của người em dâu của bà. Ông. Hai bác thì đương nhiên là thì già hơn xương chút, nhưng mà vẫn còn mạnh khỏe, vẫn còn minh mẫn. Xong rồi sau đó ông bà đến thăm hai chú thím này là ông cũng mười mấy năm rồi ông chưa gặp. Thì chú thím bây giờ ở vùng gần biển, khí hậu ôn hòa, cuộc sống cũng thoải mái. Thì đương nhiên là tất cả mọi người mà ông bà gặp đó thì đương nhiên ai cũng già đi, nhưng mà mọi người khỏe thì cũng bệnh này bệnh kia, nhưng mà không có bệnh nào trầm trọng lắm. Cái nhớ còn tốt ha. Cái tốt, cái chủ yếu là ai đầu óc cũng còn minh mẫn hết, nên là ông bà cũng rất là vui cho tất cả mọi người. Anh, dạ, mà đã đi 3 tuần rồi. Cho cảm nghĩ chỗ ở này coi. Thì cái chỗ này đó thì anh thấy là có đầy đủ những thứ mình muốn, mà thực sự là đi vô trung tâm thành phố á, là chỉ có một hai đô thôi à, nên là cũng khá tiện.
Nên là lần sau nếu mà mình ở dài hạn á, thì vẫn sẽ ở chỗ này, còn ở ngắn hạn thì mình ở gần trung tâm thành phố. Còn em có cảm nghĩ gì về cái chỗ ăn ba bụng? Ăn hả? Ăn thì có cảm tưởng liền. Bá bụng á, là đồ biển thì ngon, nhưng mà xương xì thì không ngon. Cá không tươi. Không ngon bằng ăn Nhật ha. Đúng rồi. Nên là mà ăn mình bây giờ lớn tuổi mình ăn ngon nhiều gì đâu, nên cũng lỗ á. Cũng lỗ, mà nhất là mình thấy tiếc tiền là mình lại ăn nhiều thì lại hại bao tử. Đúng rồi. Nên là bởi vậy nên ông Ủa mà giá nhiêu vậy? Giá hả? Đâu rồi, cái bảng giá đâu mất tiêu rồi. Hết hồn. Xém dập dò rồi. Đó, giá cả như vậy nè, là từ 500 đến 600 ngàn. Còn con nít dưới 1 thước á, thì được miễn phí. Con nít 1 thước cho đến thước 3 đó thì được giảm từ 50 cho đến 60%. Vì em chút xíu nó được giảm rồi đó. Đúng rồi đó. Đó, như vậy là mình sẽ chốt cái video này lại ở đây nha.